Anh chàng này nuôi một con cá khổng lồ cực kỳ hung hãn. Nó từng thường xuyên lao vọt khỏi mặt nước, tấn công bất cứ sinh vật nào xuất hiện trong ao. Nhưng dạo gần đây, nó trở nên lặng lẽ, như thể đang cô đơn, không còn hứng thú săn mồi như trước. Để khiến nó hồi máu, anh ta quyết định chèo thuyền ra sông câu cá. Chỉ trong thời gian ngắn, anh đã bắt được 3 con cá lớn mang về. Về đến nhà, anh tách riêng một con nhỏ, nuôi trong bể và cho ăn mỗi ngày, như đang chuẩn bị tạo ra một quái vật mới. Còn 2 con cá lớn, anh thả thẳng xuống ao làm bạn với con cá hùng dữ kia. Ngay lập tức, bản năng săn mồi trỗi dậy, nó trở nên điên cuồng, lao lên khỏi mặt nước và đớp mồi dữ dội như trước.